chơi đâu. Toàn chưa? Bây giờ em để cho anh khai hay là em phải nói thẳng ra đây. Hay. Thế tối mai đi đâu? Không phải anh ngồi chơi đấy hả? Ngồi chơi đâu? Thế không phải đơn hát karaoke 50 rưỡi của ai? À, của ai? Còn chúng gửi. Không. Có thật không? Hóa đơn của ai? Em hỏi anh là của ai? Anh nói không? Nói không?